gotta be against the law to look this damn good. Cause baby, I feel real good and I wish I would. It's gotta be against the law to look this damn good. Everybody watch out. Watch out now. I'm ready for a good time, and I came to groove. The whole band's here, and we came to move. Got a fresh haircut and 2 new shoes. We're here all night like we got nothing to lose. I'm coming out the jacket cause we're turning up the heat. I wanna see you clapping when you get up out your seat. It's time to Cách đây khoảng chừng 20 năm trước, ít có người Việt Nam biết tới con crawfish nha. Nhưng hiện nay con crawfish nó mắc vô cùng. Và đặc biệt ở tại Houston có nhiều tiệm bán crawfish khác nhau, rất là ngon luôn. Mỗi tiệm có một cái điểm đặc biệt khác nhau. Và bây giờ Vân Sơn mời quý vị và các bạn đến với một cái tiệm crawfish. Chủ nhân là người Việt Nam, nhưng thực khách 80% là người ngoại quốc. Đó, không biết cái tiệm này nó có cái gì đặc biệt mà khách ngoại quốc đến với một cái nhà hàng trên con đường Bel Air này nó đông tới như vậy. Đây là một trong những nhà hàng mà mang thực khách ngoại quốc đến với con đường Bel Air, đến với những nhà hàng Việt Nam nhiều nhất luôn. Crawfish and Noodle. Let's go. Cái này là em làm cho anh Sơn đây. Đó, cái loại tôm đây. Đấy. Wow. Tôm này là tôm của Louisiana. Cái tôm này tôm Louisiana and Texas. Thì cái bên nào mà mình nào mà mình thấy nó bơ tỏi. Bơ tỏi đây. Ok. Bơ tỏi đây. Còn cái này là lớp này, cái này là gì? Cái này nước leo, nước sốt của nó. Ok. Nước sốt. Còn cái này mới là đây là cái một nêm chính của nó này. Đó, cái này là của mình mix hay là của nó bán sẵn vậy? No, cái này tự động, cái này là của mình ra hết. Okay. Bất cứ một cái nào ở đây là toàn của mình chế ra hết. Mình chế luôn chứ không phải là mình giống như mình mua seasoning, giống như seasoning mình mua về xong mình tự chế, mình tự pha ra anh Sơn không? Đó. Thì chủ yếu của mình là mình muốn khô outside thôi. Nhưng mà anh Sơn ăn là chủ yếu anh Sơn thích cái sốt của nó. Đó, thì em Sơn, tại vì em coi nhà hàng của anh Sơn nấu, anh Sơn thích bơ tỏi nhiều, bởi vì em mới bỏ thêm bơ tỏi cho anh Sơn. Đó không? Thì em thấy anh Sơn nấu mấy cái bơ tỏi lớn hơn này kia. Cái này là mình lựa gì em? Cái này là mình lựa cái kể như là crawfish của mình hiện giờ nó đang ở cuối mùa thì cái con nó không được bự lắm. Nhưng mà từ đầu mùa cho đến cuối mùa đó, tụi em lựa ra toàn là con sống không, thấy không? Rồi xong anh Sơn thấy là cái con chết đó là tụi em dục ở đây. Bao nhiêu con chết tụi em dục ở đây. Còn nếu mà mấy cái con nhỏ đó là tụi em dục qua đây. Tụi em không có xài, tụi em chỉ xài toàn con lớn không. Đó là cái đặc biệt, cái đặc trưng của mình ở đây là mình xài toàn cái crawfish lựa. Coi như là mình xài là size E không? Size lớn không? Gọi là size A, người ta đã đưa cho mình A rồi, xong mình A reselect, mình reselect lại everything as anh Sơn thấy rồi không? Đó là cái cách của tụi em làm. Thì cái cuối mùa thì nó hơi còn nhỏ là chút xíu, nhưng mà ở giữa mùa đó nó rất là bự, mấy con nó đều. Nhưng mà cái cách mình làm là mình không có xài cái con bự lắm, tại vì nếu mà nấu nó không có thấm, không ngon mấy. Mình làm cái con nào nó phải vừa hết cùng một size thì đi ra cái vị nó rất là đẹp, nhưng mà đồ ăn nó rất là ngon. Ui trời ơi. Thì anh Sơn thấy là nó bây giờ là đã cuối mùa rồi đó. Theo mà anh Sơn thấy là cái con nó đều. Đúng rồi, đều nha không nè.
Mà con này Đó. vừa size rồi mà ăn ngon lắm nè. Trời Dạ. ơi. Cái này là gọi là nó là perfect size luôn á. Perfect size luôn đó, đúng rồi đó. Mình sẽ xíu sót để cho nó vài lần nó chưa vừa. Ok. Mà cái này là bây giờ ra là bảo đảm ngon luôn rồi đó. Nha. Sang thấy cái sót nó bắt đầu nó đặc lại không? Đúng rồi. Đó. Wow. Nó sệt lại là bắt Đúng đầu rồi, nó ngon. sệt lại rồi ha. Nè coi nè. Các bạn coi nè, sốt thì nó sệt lại luôn rồi nè. Nó không còn lỏng lỏng nữa nè. Quá trời nè, bơ tỏi nè, cha ngon quá. Rồi. Mới ra lò luôn, đúng nghĩa là mới ra lò luôn, trong lò mới ra luôn. Mà chơi đi trọng. It's gonna be alright. How can you tell? I feel it in my heart. It's gonna be okay. The sun is shining bright to another day. Đâu vậy? It's gonna be alright. Ok. Ở đây, ok. I know. I'm 35. Ok con. Thank you chú. Ok. Dạ ok. Hello. Dạ, Biết ok. xem cho Dương nha. Ok. Thank you. 1, 2, 3. All right, right? 1, 2, 3. All right. Ok. Thank you. Rồi ok dạ. Chụp một cái một mình được Một không? mình dạ được ok. Hey. Oh, one more. Một mình. All right, 1, 2, 3. Ok. Dạ ok chị. Trời ơi coi con gái nãy nó đi ngang nói mẹ ơi cái chú gì? Chú Duyên Hài à? Chú gì vui lắm. Dạ. Ăn ngon không chị? Ăn ngon không? Dạ, ăn rồi hả? Austin. Wow. Lý do tại sao biết nhà hàng này? Ông xã coi ở trên YouTube người ta YouTube. nói mình giới thiệu. À. Con rể với con gái ở đây. À. Nó mới nói là bạn bè con hay tới đây ăn crawfish lắm. À. Giờ đó mới rủ lại đi ăn nữa. Nhưng mà ngon không? Bên đây ngon không? Ngon. Ăn rồi chưa? Rồi. Ăn rồi hả? Xong rồi hả? Ngon. Chủ nhân nè. Chủ Cảm ơn nhân chị, đây. cảm ơn. Ok. Cảm ơn chị rất nhiều. Dạ, cảm ơn chị rất nhiều. Cảm ơn chị với gia đình. Để đó trẻ đẹp trai nấu ăn ngon. Chưa có vợ luôn. Không có được, cái này không phải đâu. cái này mình lên show mà bà xã nghe là chết em á. Nói với con trai đang khúc trong kia kìa. Dạ. Con trai đại học xong xuôi mà đứng khúc kìa, giỏi lắm nè. Mấy món này con trai làm nè. Trai chưa? làm, dạ. Thấy chưa? Trai Mà làm. ở đây là chef. Do you wanna be a bad man? Yes, you do. Do you wanna taste sweet
Thank you Trọng. Dạ, cảm ơn anh Sơn. Bia em Cảm ơn đâu? Sơn tới Houston, em lát em còn vô bếp nữa. Em ngồi em greet anh Sơn chút xíu. Ok. Tất cả mọi sếp đây là em train hết. Dạ đúng. Nên tất cả những món ăn đây á là cái công thức của em hết. Dạ đúng, tự tay em chế ra hả? Kể cả những cái cua như thế này. Dạ, dạ. Wow. Giới thiệu cho anh một số món. Này là Cái này là Cajun shrimp. Cajun shrimp, tức là Cái này cái này là mì xào. Mì xào, tôm, hải sản. hải Dạ, sản. dạ. Đây là Còn cái này là cua rang muối. cua rang muối. Dạ. Và đây là cái món Cái này là món đặc sản của mình. đặc sản của là mình. Việt Cajun crawfish. Tại sao gọi là Việt Cajun Tại crawfish? vì ngày xưa đó là mostly là người ta chỉ có cái crawfish nó gọi là LA crawfish, LA là stand for Louisiana crawfish. Louisiana. Ok. Dạ đúng rồi, thì cái crawfish của Louisiana á, thì nó mostly là nó người ta nấu theo cái kiểu mà in the backyard. So người ta nấu trong cái pot rồi người ta bỏ cái bột Cajun này kia vô, người ta nấu, người ta ngâm đó. Bắp Rồi bắp, khoai tây rồi trộn vô tùm lum hết. Thì có người thích ngâm 15 phút, có người thích ngâm 30 phút. Nhưng mà average out á, thì mình nấu xong xuôi mình ngâm cỡ 30 phút thì nó mới ra nó thấm nước con tôm. Rồi xong người ta đổ vô cái ghế gọi là cái ghế gỗ. Cái gỗ Xong backyard đó. backyard đó. This is backyard food. Yeah. So rồi bởi vì nó có đỏ báo vô, xong rồi ăn rồi dục vô ăn, xong rồi bỏ dưới đất có cái thùng rác. So thì từ đó cho đi thì cái crawfish nó become popular, more popular. Thì hồi xưa anh Sơn biết là em làm trong casino, thì casino của em làm hồi xưa là ở trong khu Louisiana. Thì mình nói đến này đó, mình nhắc luôn là hồi xưa á, Vân Sơn mỗi lần mà về khu lecture rồi đó, Yeah. là Trọng là người thường hay đưa đón chở anh em diễn viên, nghệ sĩ để đi vào những cái casino để mà làm văn nghệ trong đó. Yeah. Vân Sơn biết Trọng là cách đây tôi nghĩ chắc cũng khoảng chừng 20 năm khoảng đó. hơn à, Hơn ha? hơn à, dạ dạ. Hơn Tại vì không? lúc hơn à, tại vì lúc mà cái anh Sơn xuống cái show đầu tiên hết mà anh Sơn xuống dưới Play Casino á, là năm đó là hình như là năm 95, 96 gì thì phải, khoảng đó. Có lẽ lúc đó Vân Sơn xuống với lại Hoài Linh. Hoài Linh đúng rồi đó, À. cái show đầu tiên là đó. Đúng là, rồi, dạ, cỡ dùng đó đó Vân Sơn. dạ đúng rồi đó, Đúng thì rồi. khoảng đó rồi sau này anh Sơn Thế mới chắc xuống vậy là lên luôn. 25 năm rồi. Dạ đúng rồi, Wow. ít nhất khoảng thời gian đó. Ê sao 25 năm rồi mà cũng còn trẻ hay Trang vậy? Rồi Không giống có anh khác. Sơn, bắt chước anh Sơn trẻ mãi không già. Nhưng mà hồi đó là có nghề nấu ăn chưa? Dạ không, thật sự ngày xưa là em thích nấu thôi chứ không có nghề ngỗng, thì thật sự mình không phải có nghề. Anh Sơn á, thì xong rồi mình cứ nấu hoài rồi. Nhưng mà cũng hơn một cái là mình trong cái ngành đó, thì cái ngành đó là cái ngành nó đi chung với ẩm thực. Thì anh Sơn biết là Entertainment. So em chuyên môn là em arrange mấy cái party cho VIP này kia, thì mình lúc nào mình cũng coordinate với chef á. Thì em biết trong casino là em biết thân với là rất là nhiều người chef vòng trong đó. Thì từ từ như mình cũng biết cái style này. Không nhắc cái thời đó luôn, anh nói luôn là hồi cái thời đó đó 25 năm trước đó là lúc đó đó là ở bên California là không có tiệm crawfish. Dạ đúng. Không có. Mỗi khi mà anh đi show qua Texas hoặc là đi show ở vùng Louisiana đó, anh mới ăn con crawfish này nè. Dạ đúng. Và mỗi khi mà anh đi bay qua show ăn crawfish này ở bên vùng này đó, thì gia đình anh, vợ con, bạn bè ở bên đó nói là anh Sơn nhớ mua crawfish gì nha. Thì đi qua show này là làm dặn trước mấy anh em làm crawfish luộc sẵn vô tất cả mọi thứ, gửi cho một thùng đá thế này nè, thùng bỏ vô thùng mướp á, 50 pound đó, bỏ máy bay chở về bên kia. Dạ đúng rồi. Rồi mới bay ra hấp nóng rồi cho anh em ăn, mà anh em mê lắm. Vào cái thời đó đó thì Vân Sơn nghĩ là không có bao nhiêu người Việt Nam biết ăn cái con crawfish này, không có nhiều người lắm, chỉ có người dùng bên này thôi. Dạ đúng. Đó, ví dụ tiểu bang khác á thì không có con crawfish này thì không biết ăn, tại vì cái con này đó là theo anh biết đó nha, thì nó là một cái dạng giống như là những cái thức ăn bình dân của người dân ở bên này. Đúng không? Giống như em nói là ở backyard người ta hay ăn đổ ra rồi bạn bè cuối tuần rồi ngồi ăn uống bia chit chat rồi chơi thôi. Tại vì con này nó không có thịt, nên nếu mà không biết luộc nó và chế biến không ngon đó thì chỉ có một cách một thôi, là người ta lột, người ta lấy cái thịt nó ra, người ta làm gumbo. Ăn với là miếng cơm đúng không? Đó, người ta làm vậy thôi. Còn sau này đó thì cái crawfish nó mới popular, giống như em nói, nó nổi tiếng từ. Nhưng mà khi người Việt Nam mình nhúng tay vào thì nó mới bắt đầu nó ngon như vậy. Chứ nếu mà cái người mà thực sự cái original của nó đó là người ta chỉ luộc nó với lại Cajun, cái bột ha, ngoài chợ đổ vô, xong rồi bỏ bắp vô, bỏ khoai tây vô, thậm chí cam cắt vô, củ hành quăng vô, như vậy thôi đúng không? Lý do tại sao mà em nghĩ ra cách làm con crawfish nó giống vậy? Tại vì anh Sơn biết là
người Việt Nam mình á, Ừ. nhất là khu vùng biển. Ừ. Mà hồi xưa là em sống lên với bà nội em á, là khu chợ Bà Chiểu. Thì em là chuyên môn đi theo bà Biết nội rạp là Cao Hồng Hưng không? biết ngay Cao Đông Hưng rồi, vòng vòng đó là Ăn hát đó thường xuyên. wow, wow. Rạp Cao Hồng Hưng kế chợ Bà Chiểu. Đúng rồi, yeah. Đó thì thích ăn cái gì cũng là tươi hết. Tôm phải tôm nhảy. Anh Sơn công nhận không? Việt Nam mình đó là sang lắm. Dạ. Ăn là tươi sống mới ăn. Cá là phải lội rồi nhảy mấy đó thì cái con này từ em mới nghĩ ra cái concept là tại sao mình không có chế biến theo cái kiểu mà của Việt Nam của mình. Thì em mới bắt đầu là mix vô cái seasoning của cái Việt Nam của mình trong đây. Nó có những cái seasoning của Việt Nam em bỏ vô đây mà em không có tiện nói ra. Nhưng mà thật sự là cái cách nấu là rất là quan trọng. Thì bởi vì hồi nãy em nói là Cajun người ta nấu, người ta dip vô là 30 phút. Người ta nấu nó chín xong người ta để người ta ngâm luôn, Ngâm. tiếp tục ngâm Dạ. để cho nó thấm vào. Đó thì còn em thì em làm ngược lại hết. Tất cả những gì mà người Cajun người ta làm em làm theo cái kiểu của Việt Nam của mình. Tức là nấu cái gì phải thật là tươi. Xong rồi mình bắt đầu mình seasoning lên, mình bỏ bột nêm này kia lên thì nó thấm ở bên ngoài. Nhưng mà khi mình ăn vô trong đó, nó lại có cái độ tươi của cái con crawfish của nó, cái độ biển. Em nói anh không có tin để anh tìm một con ăn thử có giống vậy. Anh Sơn thử giùm em. Nè, ví dụ con này nè. Dạ. Đó. Các bạn thấy á, là ở ngoài đó ha. Đó, tất cả những cái gia vị nêm nếm đâu nằm ngoài nè, bơ, tỏi, tất cả những thứ nằm ngoài nè. Nhưng mà đó anh Sơn liếm cái chỗ đó rồi xong phải không? Anh Sơn có thấy the big difference, cái con crawfish nó dính vô cứng ngắc à. Cái cổ của nó không có rời ra cái đầu. Đúng rồi nè. Cứng ngắc này đúng đồng ý. Xong mà anh Sơn bẻ cái đó, anh Sơn phải thật sự anh Sơn bẻ nó mới ra. Cái đó là cái độ tươi của nó đến như vậy. Cái sốt nó ngon quá. Yeah. Nó ngon lắm. Nó mặn, nó chua, nó có cái vị chua trong này. Yeah. Nó tổng hợp bốn cái vị chính của người Việt của mình, đó là mặn, ngọt, chua, cay. 4 cái vị chính của mình nó nằm ngay đó, nó balance đều ra. Mặn, ngọt, chua, cay. Thêm một cái nữa, nó làm con này ngon hơn là gì biết không? Béo. Yeah. Cái béo của cái bơ. Yeah. Mặn, ngọt, chua, cay, béo ha. Yeah. Và khi mà cái con tôm mà nó tươi đó như em nói đó là mình nắm nè, mình bẻ nè. Mình nắm mình bẻ đó. Nó mới ra. Yeah. Còn không thôi đó. Nó không chịu đứt. Nó không chịu đứt luôn nè. Yeah. Mình phải mở cái đầu nó ra. Đó, phải mở cái đầu ra vậy nè. Đó. Anh Sơn. Thấy không? Thì con tôm này đó là nó nuôi dưới bùn mà, dưới đất mà. Yeah. Thành ra có người ta múc cái đầu nó, thấy không? Nếu mà mình làm sạch sẽ mình sẽ múc cái đầu được luôn. Cái đầu này là sạch nè, ngon nè. Yeah. Nhưng mà anh Sơn thấy là hồi nãy trong bếp anh Sơn thấy là anh Sơn đã rửa, tụi em ngâm nước rất là kỹ. Đúng rồi. Rửa ra là 3 lần ngâm nước như vậy. Uh-huh. Rồi khi mình luộc ra là nó lấy ra hết cái chất dơ. Dạ. Đó coi nè, đó còn không cái này mình mới mở đây ra đường nè. Đó cái mình nè, cái đầu nè. Yeah. Anh Sơn không có nghe được cái mùi bùn của nó. Không nghe được mùi đó. Công nhận thật sự á. Cái đầu của nó mới ngon. Tại cái đầu nó là gì? Tất cả nước sauce và cái béo, cái gạch của nó đó, Yeah. nó nằm bên trong. Yeah. Cái mình này nè, đó nó lú ra một khúc đây nè, bắt đầu mình mới bẻ ra một khúc đây ha. Dạ đúng rồi. Anh Sơn này ăn rành quá. Nè, thịt đó nè. Thấy chưa? Dạ. Cái anh Sơn lấy cái đầu móng tay Sơn bấm cái bấm cái đuôi cái ra bây giờ mình cầm này nè đó. Dạ. Ra hết nguyên con luôn. Không còn vô này luôn nè. Dạ. Nguyên con luôn. Nhưng mà anh Sơn đứng giữa mùa cái cục thịt nó dày hơn nữa. Anh Sơn tới đây là nếu mà anh Sơn tới đây cỡ 2 tuần hoặc 3 tuần trước đó là cái cục thịt nó dày cộm vậy là ăn đã luôn. Nó giòn khú à. Yeah. Nó còn giòn, nó còn crunchy á, mình cắn vô nó sực. Yeah. Nó còn tươi mà. Và đặc biệt là cái thịt của nó đó, nó còn mùi của cái con crawfish. Yeah. Nó còn đậm cái mùi con crawfish cho nó cái sốt nó vừa thấm vô ở trong thôi ha. Dạ đúng rồi. Thành ra mình ăn mình có nhiều cái cảm xúc khác nhau. Ở ngoài á, cái sốt ở ngoài thì nó ngon kiểu khác. Ăn tới cái đầu nó ngon kiểu khác. Ăn tới cái mình nó ngon kiểu khác. Ăn ghiền cái mình cứ ăn hoài. Nhiều layer lắm, nó có nhiều layer lắm, đã lắm. Ok. Đây, cho các bạn coi nè. Thấy chưa? Anh coi phía chưa? Đó. Bơ tỏi nó đầy ở ngoài hết trơn nè, thấy không? Đó. Bắt đầu đầu tiên mình ăn là ăn con này nó ngộ lắm. Đầu tiên mình phải liếm nó. Thế sự, đầu tiên mình phải liếm nó. Cái đúng chiêu nó phải là như vậy.
Như vậy đó, À. hút cái tay cái nó mới ngon. Lật cái đậu ra nè, ui cha ơi, các bạn coi nè, đó thấy chưa, gạch nè, thấy chưa, quá đã chưa. Cái đầu này có gì không? Đầu này không có gì hết đó Nó nè, nằm hết trong cái phần đầu. các bạn coi nè, gạch nè, thấy không, đó, cái này là gạch bự luôn nè, mở ra cho bà con coi nè, gạch nè, thấy chưa, đã chưa, đó, này mình mới chơi cái này nè. Ngon quá. Xong rồi mình twist cái đậu ra nè, twist ra vậy nè, đó đó. Cái càng này á, có người ăn đó mình sẽ xử nó sao, càng này mình ăn được nè, bự lắm, mập lắm nè ha. Xử cái càng ra, bây giờ mình chơi cái đầu trước nè, bẻ cái đầu ra, bẻ cái chân nó ra, đó. Đó, anh Đây thấy nè. nguyên cái cục thịt của nó. Cái nguyên cục thịt không, cái này nè, rồi bắt đầu á mình mới dip vô một miếng sauce, dip vô đây đó. Cha ơi, trời ơi, má ơi, nó ngon quá. Đó là lý do tại sao các bạn thấy hiện nay khách đang ngồi đông ngoài kia, cả trăm thực khách đang ở trong này. Hai con có chồng, thằng chạy ngoài, thằng chạy ở trong. Tập cha sướng đấy mẹ. Đâu có, thì hôm nay là anh Sơn tới, bây giờ chồng phải dành hết thời giờ cho anh Sơn, chứ không thôi là giờ này chồng cũng trong bếp Hiểu. phụ với con. Lý do tại sao em lại đi chuyên về ngành nhà hàng như thế này? Từ lý do tại sao mà em muốn ý định mở cái nhà hàng để em làm cái này? Thật sự cái này là hết sức là ngẫu nhiên anh Sơn. Em nói đi nha, chứ không phải là là ý định hay cái gì hết á. Ha. Tại vì lúc đầu á là em với lại gia đình thì em vẫn làm casino, anh Sơn biết rồi. Dạ. Thì gia đình muốn mở ra một cái nhà hàng để làm. Thì em nói ok, thì nếu mà gia đình làm thì em ủng hộ. Dạ. Nhưng mà đùng một cái thì gia đình gấp rút, gia đình muốn mở ra, nhưng mà lúc đó thì em chưa có chuẩn bị cho kỹ. Thì lúc đó em vẫn phải làm cho casino, vẫn phải làm cho sòng bài. Thì 6 tháng trôi qua thì không có được, nhà hàng rất là thất bại, gọi là có thể là phải đóng cửa. Nhưng mà thật sự nó là như vậy, thực tế nó là như vậy. Dạ. Thì bây giờ chỉ có hai cái cách chọn lựa. Một là em bỏ phần của em để cho nhà hàng nó đi luôn. Hai thì em về lại, em lấy lại hết, em làm lại từ đầu. Thì chỉ có hai lựa chọn thôi. Chứ bây giờ mà gia đình ôm cả hai thì không được không? Mình có tay phải tay trái dạ thôi. đúng rồi. Đó thì Ôm gì nó mới chặt chứ mà tay nắm cái dạ, nó đúng không rồi. chặt. Thì bởi vậy thì cái lựa chọn thứ hai là cái lựa chọn khi mà em trở về để em làm. Thì em trở về em gọi là em lấy nhà hàng lại, gọi là một mình em run. Khi nào đó là năm Cái nào? đó là tháng 12 2008. Tụi em mở tháng 4 2008. Cách đây khoảng chừng 12-13 năm. Dạ đúng. Thì tháng 4 Lúc đó mở ở đâu? Lúc đó là em mở ngay cái khu Kim Sơn á, trong cái khu nhỏ, cái Sài tiệm Gòn nhỏ. Plaza vậy Sài Gòn Plaza, Sài đúng Gòn rồi. Plaza. Dạ. Thì lúc đó là em mở trong khu đó. Thì cũng xui là cái lúc mình mở là năm đó là bị recess. Anh Sơn nhớ 2008 không? Kinh tế nó bị sụp, Bị bong crash, bóng gì bị đó, collapse, dạ, đúng rồi, tất cả mọi bị, thứ. dạ, rồi bị cái nhà đất là bị balloon tùm lum tà la đó. Năm thì, đó là năm tổng thống Obama. dạ bắt đầu vô đó Obama lên. thì bị xảy một cái là bị gãy luôn. Thì bây giờ em đi về thì bắt đầu từ đó là em build lại. Từ khi mà em quyết định về là tháng 12 năm 2008 là 2008 cái đó là em về, em nhớ là em về trước ngày Christmas. Thì từ đó là em mở cửa, I do whatever I can, tức là em bỏ full force, em ở trong nhà hàng every single day từ sáng cho đến tối, tức là em làm đủ mọi món, chef này kia là em bỏ hết, tức là cái dàn chef tủ em bỏ hết, fire hết mọi người. Nhưng mà even là em không có học, không có học về bếp. Em không học về bếp, nhưng mà tự vì trong cái khoảng thời gian mở, với lại từ xưa giờ em cũng đã nấu ở nhà. Em cũng thích nấu ở nhà cho mấy đứa nhỏ rồi bà Giống xã mình cũng Sơn, thích ăn. giống Giống mình mình Sơn. Sơn đó, em thật sự là self-taught, a lot of things self-taught. Có nghĩa là mình nói mình tự học thì nó hơi quá, nhưng Dạ. mà mình học của những lần mình đi ăn nhà hàng, Dạ, hoặc dạ. là mình học của những người bạn bè, hoặc là những cái chef cook khác mình học mình Dạ hỏi, đúng rồi, không? thì mình Trên mạng.
mình thấy người ta làm thì mình muốn làm cái món đó thì mình về mình tự động mình suy nghĩ cái món của mình, rồi mình bỏ theo cái seasoning, cái cách nêm nếm của mình riêng. Giống như là cái món mà shrimp Cajun này, thật sự hồi xưa giờ không có ai làm cái món này á anh Sơn. Người ta làm, người ta chỉ mix vô together với crawfish này kia, rồi người ta làm, người ta bỏ vô cái bịch đem ra thôi. Nhưng cái này bây giờ em nói thì anh muốn thử nha, anh Dạ, muốn thử nó coi dạ. nó như thế nào, shrimp Cajun như thế nào. Qua cái món crawfish vừa rồi đó, thực sự mà nói đó, hồi xưa khi mà mỗi lần anh qua đến bên Lake Charles, anh qua đến bên Louisiana hoặc là qua đến Houston nè, ăn những cái món crawfish mà hồi xưa họ làm đơn giản lắm giống như em Dạ. nói vậy đó. Nhưng mà sau này anh không biết là em làm một cái người đầu tiên hay là có người nào trước đó Dạ. để làm những cái kiểu mà crawfish hiện nay Dạ. để mà mình làm giống như người Việt Nam mình đang bán vậy không? Nó Thực bắt sự- đầu từ khi nào? Thực sự á, mà nói cái câu đó thì không có câu khẳng định, em không bao giờ dám khẳng định. Tại vì cái người đi trước hay không thì em không biết. Nhưng mà chỉ có khi mà tụi em ra tiệm crawfish noodle ra là chỉ từ đó cái chữ mà Việt Cajun mới bắt đầu xuất hiện. Tờ báo đầu tiên mà viết về tụi em đó là Table, My Table, thì cái magazine viết về cái crawfish mà nó có chữ Việt Cajun ở trong đó. Thì thực sự bất cứ không biết mà anh Sơn có research lại cái lịch sử mà về bất cứ cái tiệm crawfish nào, chưa có một cái tiệm nào gọi là chữ Việt Cajun. Đúng. Mà khi mà tụi em đem ra, tụi em nói cái chữ mà Vietnamese crawfish, người ta cười vô mặt tụi em. Đúng. Thật sự người ta cười em, người ta nói là what do you know about crawfish? Yeah. Tại vì người ta nói là cái này không phải cái cách của Cajun nấu. Cái em mới nói với khách, em nói là anh chị phải nghĩ là em không phải nói cái đồ ăn của em là đồ Cajun. Em không phải nói cái đồ ăn của em là Louisiana Cajun. Em nói cái crawfish của em là Vietnamese Là crawfish. Vietnamese crawfish. Dạ, em làm theo cái lối của Việt Nam. Thì em phải tốn một thời gian khá là lâu để mà educate được khách. Từ khách nó bắt đầu nó thích. Từ đó cái chữ mà Việt Cajun bắt đầu nổi trội lên. Thì khi mà từ đó thì khoảng thời gian đó thì báo Houston Chronicle mới bắt đầu recognize thì có viết về em. Thì từ cái khoảng đó đi thì cái tên Việt Nam, Việt Cajun của mình nó bắt đầu nó Là popular. từ khoảng năm mấy? Từ khoảng 2009, 2008, 2009 trở lên thì tiệm của tụi em mới bắt đầu được Là recognize. được biết. Dạ. Và lúc đó là dọn về đây chưa? Thì chưa, lúc đó là vẫn còn nằm trong Vẫn là khu bên Kim kia. Sơn. À. Dạ, dạ. Thì đến năm 2010 khi mà One Day rồi á thì nó giống như là con diều nó gặp gió, rồi bắt đầu nó đùng lên một cái, tất cả các đài lớn đều nhắm vô mình hết. Tức là nói mình là người đầu tiên mà đi ra theo cái trend này. Cái này là cái trend của người Việt. Nhưng mà thật sự anh Sơn cũng trong lòng em á, em không phải là mình ra mình lấy cạnh tranh hay mình lấy cái tiếng tăm. Nhưng mà trong lòng em nghĩ á, là đồ Tàu được nổi tiếng, tại sao đồ Việt không nổi tiếng? Cái đó là cái chủ yếu trong lòng của em thôi. Bây giờ thì ở đây thật sự em cũng share với lại anh Sơn với lại khán giả. Tại vì anh Sơn khi mà anh Sơn coi về đài VOA, em phỏng vấn đài Travel Channel, em phỏng vấn đài Netflix, em làm cái show trong đó, em nói rất nhiều về cái ẩm thực của người Việt Nam mình. Em muốn đánh bóng cái tên của người Việt của mình. Thì trong cái show mà Netflix á, là trong đó có 3 ông chef nổi tiếng gọi là Champion Award, tức là cái gì anh giải ẩm thực mà Oscar, giải Oscar ẩm thực, Oscar ẩm thực là luôn đó. ông Chris Sheffer với lại David Chang là trong cái là director của cái show mà Netflix, với lại Justin Yu cũng là giải Oscar ẩm thực luôn. Thì 3 cái người chef đó đều đồng ý với em á, là tiệm crawfish noodle là cái người mà khởi động ra cái trend đầu Việt tiên Cajun. cho Việt Cajun. Thì từ đó cho nên cái giải Oscar ẩm thực bắt đầu recognize tên của em. Thì rất là may mắn cho cái cuộc đời của người làm chef đó. Thì bao nhiêu người làm sếp người ta chỉ mong cái đó thôi. Thì năm rồi em được vô finalist của giải Oscar ẩm thực, là người Việt Nam đầu tiên gọi là Best Chef in Southwest Region. Em được vô finalist. Dạ, được vô finalist. Và đến bây giờ thì em được rate cái hạng như thế nào? Là trong finalist. Trong trong finalist finalist. là Best Chef. Tại vì khi mà đến, cái đó là cái duy nhất rồi.
Mình chỉ có thua một cái người nữa là tại vì năm rồi nó là second medal, nhưng mà năm rồi bị Covid. Đáng lẽ là tháng 9 năm rồi á, là tụi em phải bay qua Chicago mà đi lên cái thảm đỏ là chụp hình cho cái giải Oscar. Wow. Đó thì cho gặp với lại những người mà Oscar. Có hình không? Có hình ảnh được không? Ví dụ như em, có những cái đại khái như là tin tức thông tin về cái này không? trên Không có. mạng đều có hết. Trọng Nguyễn Crawfish and Noodle Houston for Restaurant and Chef Award Best Chef Texas. Dạ, cái đó là một cái region của mình được best, là cái champion đó. Cái champion là nó đại diện cho cái giải Oscar ẩm thực, là nó ngang hàng với cái mức độ cái của Oscar. Thì mình được may mắn mình được cái đó. Coi như là anh nghĩ em là người Việt Nam đầu tiên nhận được cái vinh hạnh này. Thì em cũng nghĩ như vậy. Về cái region này. Thì cái đó là cái may mắn của mình được. Các bạn, ở đây không phải là quảng cáo nhà hàng Crawfish and Noodle nha, tại vì thực ra đó mình không phải là mình không cần khách Việt Nam, nhưng mà hiện nay cái nhà hàng Crawfish and Noodle Vân Sơn, bước vào đây Vân Sơn nhìn thấy là 7 cho tới 80% khách nước ngoài, đúng không? Mặc dù mình nằm ở ngay trung tâm của cộng đồng Việt Nam mình trên con đường Bel Air, nhưng mà anh thấy ở đây khách nước ngoài không à? Anh Sơn biết lý do cũng một phần lý do lớn là anh Sơn biết là mình là người Việt Nam mà. Đi đâu mình thấy chỗ nào đông cái mình lén mình đi chỗ khác. Người Việt Nam không có cái patience đợi, không có xếp hàng, không có xếp hàng. Bởi vậy người ta đi thì em cũng có nhiều khách như vậy, giống như là rất là nhiều khách người ta nói tới tiệm trọng đợi lâu quá, mệt quá. Rồi xong rồi nói là dở chút xíu hả? Ngày thường tới chơi thôi. Ngày thường tới. Ok. Đó, thành ra thực sự đó, cũng như hồi nãy giờ các bạn nghe đó, Trọng không phải là một người chef chuyên nghiệp mà khởi nghiệp từ là một cái người cook từ nhỏ tới lớn, chỉ là đam mê về vấn đề ẩm thực Việt Nam mình thôi, và muốn mang cái ẩm thực Việt Nam mình đến với lại khách nước ngoài. Tự mày mò tự làm mà bây giờ nhận được những cái vinh hạnh rất là lớn mà những người chef thật sự của Việt Nam mình chưa ai nhận được. Cái gì nó cũng có số phận phải không? Ổng sắp hết trơn. Thì tự vì mình được vậy là tại vì mình invention. It's for the invention. Cái chef là người ta quan trọng cái đó. Thì bây giờ em trong cái hiệp hội, cái group hiệp hội của em á, là cái nhóm của em là toàn là giải Oscar không. Thì cái nhóm, cái group đó của tụi em làm chung á, thì tụi em đi làm rất là nhiều thứ, giống như tụi em nấu thiện nguyện. Nếu trong cái Southern Smoke là cái hội đó của ông Chris Sheffer là cũng là của giải Oscar ẩm thực. Thì cái hội đó là tụi em nấu cho, tụi em huy động được cả 1 triệu đồng cho ẩm thực, gọi là cho thiện nguyện. Nhưng mà cho anh hỏi là những cái giải như thế này nè, những cái thông tin như vậy, những cái award mà nhận được đó, nó có giúp cho cái nhà hàng mình không? Nó rất là giúp được nhiều, tại vì cái thứ nhất là nhiều người chef, rất là nhiều người chef, người ta gọi là hiếu kỳ, người ta bất cứ tụi ban nào người ta cũng tới, tại vì chef với nhau người ta coi cái level. Khi mà người ta coi cái level, người ta thấy mình ra vậy thì người ta sẽ tới, người ta thăm hỏi mình, người ta thử coi. Nhưng mà cái người chef với nhau người ta có cái gọi là nó có cái tánh rất là dễ thương. Tức là mình được vậy, người ta tới người ta chia sẻ mình, người ta chúc mừng mình, chứ không phải là ganh tị hay là người ta tới giống như là người ta tới, giống như em nói anh Sơn là nó bay thẳng từ New York tới đây, nó nói tao thấy mày được champion world vậy, như đâu mình ra chụp hình với nhau rồi nó giới thiệu người ta là chef, người ta ôm những cái nhà hàng gọi là bạc triệu quanh New York, rồi chúc mừng mình. Ví dụ như có người nào offer Trọng là cùng làm ăn với nhau, cùng mở những cái chain nhà hàng như thế này không? Dạ thưa có anh Sơn. Mà hiện nay là mình có ý định để mình mở lớn hơn và ví dụ làm franchise hay là gì không? Sắp tới nữa thì em sắp sửa có cái tiệm thứ hai là nằm trong cái khu mà nãy em nói anh Sơn, là trong cái khu đó là những cái người chef Oscar người ta là làm thành một cái khu riêng, thì em sẽ có một cái tiệm ở trong đó chung. Ở đâu? Ở nó nằm ngay cái khu mà Midtown của mình. Midtown ở Houston. Thì cái khu đó hồi xưa nó gọi là formal market, thì bây giờ người ta xây lại hết, người ta làm kiểu giống như chợ Bến Thành của Việt Nam, nâng cấp lên và coi như tất cả khi mà vào trong đó là tất cả nhà hàng đó là có label hết, những người chef là Oscar không? Những người khách mà gọi là có tên tuổi. Rồi xong rồi người ta làm thành một cái market, cái open market cũng giống Việt Nam vậy. Thì nó làm cái concept nó cũng hay, thì người ta mời em vô thì em cũng có vô. Cũng vô cái nhà. Bây giờ hỏi thiệt nè, anh thấy như vậy đó là cái bữa nay là ngày Chủ nhật phải không? Chiều ngày Chủ nhật mà những ngày thường có đông giống gì không?
Ngày thường thì trong mùa nó cũng đông giống vậy. Cũng mùa cũng đông Dạ, giống nhưng vậy. mà cuối mùa thì bắt đầu vắng bớt lại. Dạ. Hỏi cái này nó hơi tế nhị chút xíu. Cái gross income hàng tháng của mình á, Ờ, nó- 3 million or 300,000. Nó tùy theo nếu mà mấy cái tháng đông thì easy hit anh. Ok. Nó dễ đạt được. Các bạn biết không, Vân Sơn mới hỏi Trọng á thì cái gross income đó, nếu mà những mà tháng mà đông như vậy đó là 300.000 một tháng là chuyện bình thường, đúng không? Dạ. 300.000 cũng như là khoảng chừng trung bình bán khoảng chừng 10.000 một ngày. Một cái nhà hàng gì bán 10.000 một ngày là chuyện nhỏ, Dạ. rất là bình thường. Có nhiều cái tiệm phở á, anh Sơn biết được, có nhiều tiệm phở nó đã bán 5-6 ngàn một ngày rồi. Easy anh Sơn. Easy, Dạ, đúng không? dạ, Mà cái đúng, tiệm mình dạ. như thế này, và hiện nay crawfish bán ra bao nhiêu một pound? Bây giờ là em bán cỡ 10. 12 đồng nhưng 12 mà đồng. mình có promotion. À. Thì tùy theo promotion của Nhưng mà mình. 12 đồng là rẻ đó. Nhưng 12 mà đồng. đối với lại anh Sơn California là quá rẻ, còn local thì có người họ nói hơi cao chút xíu. Tại vì họ xem cái món ăn này là món ăn bình dân. Dạ, Đúng không? với lại mấy cái cách mà nấu kiểu khác á, người ta bán 7 đồng được. Anh Sơn thấy cái đồ của tụi em làm sao mình được. Cái công mà của cái người thợ mới làm vậy, làm sao mình bán, thà mình đừng bán. Mình bán, mặc dù mình bán cho khách muốn, cho cái khách nào mà người ta thích enjoy, người ta thưởng thức cái đồ ăn thiệt sự thì người ta không có mind to pay, trả Đúng tiền. rồi. Dạ, Mà nói mắc đâu có mắc, thiệt sự không phải là anh nói là nó rẻ thì mình không phải là nó rẻ, nhưng Không, mà không nó rẻ. xứng đáng. Dạ. Nó xứng đáng Dạ. để từ một cái món ăn bình dân mà mình nâng cấp nó lên ha. Con Dạ. crawfish mà từ rất là bình dân mình nâng cấp nó lên vì bán 12 đồng pound. Mà một cái điều á, những cái người mà người ta nói là mắc á, thì anh nghĩ là cũng số ít thôi. Dạ. Vấn đề mà quan trọng nhất mà người ta không thấy mắc á, mà mình chứng minh luôn á là nè, khách nè, đó người ta thấy vậy nè. Có nghĩa nếu mắc thì đâu thấy vậy được. Dạ đúng, anh Sơn nói Đúng. đúng. Mà anh nghe nói là không phải là chỉ có khách local đây không, mà khách tiểu bang qua, khách nước ngoài vô nữa. Dạ. Nói chung là mình, từ vì sau khi mà cái show mà Netflix xong á, là anh có là một cái phái đoàn gọi là người Nhật nha, pilot của Nhật lái tới đây xong rồi xuống đây thẳng ăn luôn. Rồi những cái phái đoàn của Úc, rồi bên North Pole cũng tới, Yeah. New Zealand cũng tới, Spain cũng tới. Tức là nếu mà anh coi kỹ lại trong đây á, mấy cái em có 3-4 cái bảng ở đây á, Oh yeah, rất là nhiều chữ ký của mấy người nước ngoài. Mà anh Sơn lại coi là trong cái Google này kia đó là có nhiều cái người mà từ New York tới, rồi từ mấy cái tiểu bang khác người ta, Nhưng mà- người ta tặng cho một cái message. Dạ. Ở đây có celebrity không? Có. Những người tài tử Mỹ hay là những người mà nổi tiếng của Mỹ tới? Có hồi tài tử Văn Sơn nè. Vân Sơn là đương nhiên rồi. Ý của anh nói là người nước ngoài chứ Vân Sơn Người thì nước gì ngoài vậy? á thì em có mấy cái người mà football player. Tại sao mỗi lần mà những cái người mà celebrity tới đó mình không chụp hình như là cái mình để lên tường, để lên tường Tụi em cũng có trong cái Instagram, tại vì nhiều khi làm nhiều quá thì em cũng bận, em không có chạy ra được. Giống như những cái người mà giống như mà cái trong mà cái ông John mà đóng trong cái phim mà Brother em quên tên, cái ông mà đóng phim Diệu á, trong đó rất nổi tiếng. Ổng tới đây ổng ăn, ổng tới đây ổng ăn xong rồi mà ổng ngồi ổng trốn cho đó, ổng đâu cho ai đâu, ổng ngồi vậy này rồi cái mấy cái người mà manager của ổng ngồi kế bên, ổng cũng ngồi gục mặt xuống, ổng ăn xong ổng ra đi liền. Đó là người ta tế nhị, người ta muốn ăn, người ta không có muốn gọi là mình phiền phức hay là chụp hình. Đúng không? Thì em cũng không, thực có. sự cái đó không thực Dạ. sự tại vì cái đó nằm trong tâm trạng của anh biết luôn, là tại vì thí dụ như nhiều khi mình nghe cái nhà nó ngon Dạ. nhưng mà đến á thì nhiều khi khách khứa người ta biết, ta đến để chụp hình này coi, với lại ăn crawfish á, mà bị để ý, bị chụp hình bị này kia, mà ăn mà kiểu như là điệu rồi này nọ nó ngon. dạ, Ăn rồi biết là phải múc mấy này mấy kia rồi nó mới đã ha. Thử tôm nha. Dạ, Ha, thử anh Sơn thử tôm nha. nha. Ok. Tôm này tôm biển hay em hả? Cái này tôm biển của mình ạ. Ok. Thu cái này là Gulfstream. Ok, Dạ. anh coi này. Đó. Chết cha, cái đầu này cũng ngon nè. Ha. Béo quá. Nên mấy cái con tôm nó tươi, dễ sợ nó tươi. Tôm này khoảng 10 đồng một pound nếu mà vốn á. Con này con này bây giờ cũng cả 10 đồng 11 đồng. Vốn phải không? Ngày Dạ. nay ở ngoài chợ nó bán phải không? Dạ. Nếu tôm tươi á. Dạ. Thì đem vô đây mình bán nhiêu? Cái này mình bán cỡ Double. nhưng mà không dám. Bán cỡ 17 18 đồng pound.
em nghĩ 18 đồng một thanh. Dạ. Coi như Thì là lâu quá em cũng coi- chưa coi giá trong POS system, là mấy đứa con nó coi em cũng không coi để như ý. mình lời mình set up mình set mà lời khoảng chừng 35%. Dạ đúng rồi, cái đồ Đúng không? biển mà mình không có dám mình không có dám mất rất nhiều. Ừ. Nhưng mà thực sự anh thấy giống như mình lấy một cái thùng tôm vậy á, mình chỉ xài được có 85%, 15% mình bỏ ra. Đúng rồi. Mình phải Tại vì lựa dạ, cái mình giỏ phải mình lựa đem ra kia những nữa. cái con vậy. Còn những cái con mà đầu bể này kia mình đâu có xài được, mình mất cái 15% food cost của mình rồi. Đúng rồi. Trong đó. Nè. Chấm vô cái sauce nè. Ôi trời ơi. Đó. Con tôm á nó ngon theo kiểu khác, nhưng con crawfish vẫn ngon hơn. Dạ. Ừ. Em làm đây hàng ngày gì rồi em có bị ngán không? Em bị ngán chứ. Bị ngán phải Khi không? em nhìn anh Sơn ăn vậy thôi chứ em đâu muốn ăn đâu nữa nha. Giống như là em nhịn vợ em vậy phải không? Đúng, cái đó không dám nói. Khách tốt quá. Trong cái năm rồi, mùa dịch vừa rồi đó, mình bị ảnh hưởng nhiều không? Bị nhiều chứ anh, bị rất là nhiều. Mình bị kể như là mình mất kể như là 75%. 70-75%. Dạ. Đóng cửa. Đóng tụi, không? tụi em mở cửa, tụi Mở em cửa. bán to go. Takeaway. Dạ, nhưng mà nó không có phải giống như là mình nghĩ đâu. Dạ, nó rất là limited ở đây. Nhưng mà em về đây là khoảng chục năm rồi đúng không? Dạ đúng, 12 năm hơn. 12 năm rồi mà 10 năm. nhưng mà về chục năm Dạ. mà ảnh hưởng mới có năm mà. Chưa sao, cái me rụng cái lá. Nói chứ mà nhà hàng mình xây bao nhiêu năm mà mình rụng một năm là banh sáng lên rồi. Chứ không phải gì giống như anh tính như nè. Một tháng á, một ngày bán 10.000, một năm là 3,6 triệu. 3,6 triệu một năm, đúng không? Dạ đúng. 3,6 triệu một năm mà lời 30% thôi là năm lời Dạ. triệu 2. Nhưng mà tại vì nếu mà tính vậy là quá đã cho mình rồi, nhưng mà mình đâu được 3,6 triệu, tại vì giống như là mình có được 6 tháng đầu, còn 6 tháng sau Không, nó chuyện lại chuyện chậm của lại. em, chuyện của em, còn chuyện của anh tính. Em tính khác, anh tính Dạ, khác. đúng, đúng. Một năm lời 1,2 triệu ha. Cho mẻ này nọ rồi đi còn lời được 1 triệu, năm bỏ băng 1 triệu. Năm Covid vừa rồi á, lỗ có 1 triệu à, sao chứ. Còn lời được 9 triệu. Không, nói giỡn chứ cái Covid là cái mà nó làm hại rất là nhiều người. Dạ. Nhưng mà cái vui nhất của anh em mình á là còn gặp mặt nhau vậy là vui rồi. Dạ đúng. Bao nhiêu người thân, bao nhiêu người quen vĩnh viễn ra đi không ngày quay lại. Dạ đúng. Đó, Cái anh em đó mình gặp nhau cái vậy đó là thật sự vui đúng ha. Dạ, dạ. Thôi chúc mừng cái đi. Chúc mừng. Chúc mừng gặp mặt và chúc mừng chúng gặp ăn anh ngon Sơn quá. lại trong Houston. Thường mà khách Tây vào trong mình đó là ăn crawfish nhiều. Dạ. Rồi những cái món này tụi nó có thử không? Thử hết chứ anh sao? Thử hết hả? Thử hết. Ừ. Dạ. Mấy cái món mà mình có trong menu là hầu như là đều bán được hết. Chứ không phải là chỉ vô ăn crawfish rồi đi Không. ra. Mà ngộ một cái, thí dụ không có crawfish lại vắng khách. Tại vì món là món chủ đạo mà người Dạ, ta đúng. đến là người ta ăn crawfish. Dạ đúng. Mà người ta vô mà nhiều khi nó có người vô á, hỏi crawfish thôi nhưng mà ăn chừng pound 2 pound còn như là order đồ Việt Nam hết. Nhưng mà phải có crawfish 1 pound 2 pound. Thì trong cái group đó người ta đi có một người thích ăn crawfish, nhất là Mỹ trắng. Mỹ trắng là chỉ có ít người ta thích ăn crawfish. Còn người ta ăn những cái món cơm, cua này kia, cá hay là mì xào, cơm chiên, bất cứ một cái món nào trên cái menu người ta order hết. Cái này nè là thuần túy Việt Nam không hay là em có chế biến gì cho người Mỹ Hoàng không? Cái này là thật sự không phải thuần túy Việt Nam đâu. Không thuần túy Em Việt Nam. làm theo cái cách của em. Tại vì thuần túy Việt Nam mình là anh Sơn nấu bếp, anh Sơn cũng biết rồi. Rồi nấu xong phải rắc muối để cho nó có cái độ muối này kia mới gọi là salt and pepper, đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà thật sự em nấu theo cái kiểu này á, nói đúng ra á là theo bơ, mình saute bơ đúng hơn là salt and pepper. Tại vì nó không có cái gì Có nghĩa là gọi mình salt phải and gọi pepper là hết. cua rang bơ. Nhưng mà tại vì hồi lúc đầu mình ra cái món này á, mình không có cái tên gì để mình nghĩ ra. Vậy chỉ có cái món mà tại vì lúc đầu mình ra là mình trong cái khu Việt Nam thì mình phải kiếm cái tên nào mà gọi là gần gũi nhất với người Việt Nam của mình để mà dễ nhớ, như là cua rang muối, cua rang me thì mình dùng cái từ đó thôi. Nhưng mà cái cách của mình nấu thì giờ anh Sơn ăn thử đi thì anh Sơn có thể là. Nhưng mà thực ra cái này cũng không phải cua nữa, cái này là ghẹ. Cái này ghẹ của mình. Coi nha. Dạ. Đẹp quá.
Thiệt sự nãy giờ muốn ăn lắm mà nó đẹp quá không muốn tháo ra. Cái này là con trai lớn nó nấu đó. Wow, hay quá Nó ha. làm. Anh nghĩ là cái này nó sắp xong rồi đó, bắt đầu nó để vô trong cái khung đúng không? Để trong cái thao cái gì đó mình ém xuống trong lật ngược lại. Không, cái đó là nó sắp lên đó. Sắp lên hả? Nó gọi là thao rồi. Dạ. Có nghĩa là sắp từng miếng lên. Đúng. Coi nè. Con này là con ghẹ nha. Các bạn, con ghẹ nha, chứ không phải con cua. Nó là blue crab á, con ghẹ Mỹ nè, nó bự như nè, thấy không? Cái càng nó bự như càng con cua luôn. Ha. Việt Nam mà kiếm con ghẹ gì cũng khó nè. Dạ. Ha. Khó lắm. Nhưng mà đặc biệt cái chỗ này là chỉ có cái chỗ này là có cái loại cua này cho em. Ảnh là bao nhiêu mà cua tốt là ảnh làm ảnh bắt riêng, ảnh để riêng cho em. Gọi là Mấy con cua nó chắc mà nó ngon, nó bự luôn. thiệt ra đó, người biết ăn á là ăn con ghẹ ngon hơn con cua. Dạ, nó ngọt hơn. Cái thịt ghẹ ngọt hơn. Dạ. Đúng. Dạ. Thịt ghẹ Nhưng ngọt mà hơn. nó cũng phải tùy theo cái chỗ mà cái region, cái water của nó này. Chứ không phải mình lấy mình cái con cua mà con ghẹ xanh mà mình nghĩ là cái water chỗ nào là nó cũng giống nhau, không phải đâu. Cái water region của nó make a big difference là nó làm cho con cua nó ngọt hay là không. Dạ, thì bởi vì ảnh bắt cái chỗ này của ảnh á, là ảnh đưa cho em nó là rất là ngon luôn. Mà thịt nó phải chắc nữa. Dạ. Nó không có được bở nữa, thấy không? Dạ. Con nào cũng giống như con đó, nhưng mấy con bở mình cũng lựa ra mình dục hết à. Đúng rồi. Ha. Quá ngon luôn. Con bở mà con yếu là em lựa ra em dục hết. Thì phải ăn với anh chứ. Dạ. Anh ăn mình mắc cỡ lắm. Không sao, không sao. Trời ơi. Thịt nó chắc mà nó ngọt ghê luôn á. Dạ. Ha. Ngon quá. Không sao mấy cái ông đầu chọc đó, ông Andrew Zimmer đó, ông mê cái món này thật sự. Ông hồi xưa giờ ông chưa bao giờ làm ở đâu á mà quá một show. Ông tới chỗ này ông làm 3 show. Ông tới em 3 show, nhưng mà ngoài trừ cái giờ mà làm show của ổng xong á, mà cái ngày mà ổng xuống đây ổng thăm Houston á, ổng tới đây ông ăn riêng với tụi em. Làm kêu món này. Ổng ăn món này, ổng ăn mấy cái món mà em làm cho anh Sơn với mấy cái tôm này kia. Ăn cái thịt cua ở trong á nó ngon một, ăn cái bột ở ngoài áo ngoài nè nó ngon hai. Dạ. Cái này mới ghiền nè. Dạ. Ha. Chính cái này nó làm cho con cua nó ngon nè. Chứ nếu mà con ghẹ này mình đem mình luộc thôi ha. Dạ. Ăn chấm muối tương cũng ngon nhưng mà nó ngon theo cái kiểu khác, nó không có Dạ, ghiền đúng, như vậy. Nhưng mà nó đâu có giống như cái kiểu mà cua rang muối mình nói đâu. Đúng rồi, khác xa. Dạ. Nó khác từ cái cách mà. Nhưng mà Việt Nam mình hay ha. Dạ. Tụi Mỹ nó đem nó luộc thôi, hoặc là nó luộc với lại cái Cajun gì đó thôi hết. Dạ. Chứ đâu có làm cái món gì mà cầu kỳ giống vậy. Đúng không? Ở Việt Nam mình nghĩ ra chế biến nhiều cái món độc đáo thiệt luôn á. Bởi vì em nói đồ ăn Việt Nam mình phong phú ấy. Rất là phong phú, mà em cũng rất là mừng mà khi mình làm được cái giày mà nhiều người bây giờ rất là nhiều người biết mấy cái món này. Rất nhiều người biết, mà nhất là ngoại quốc. Hôm qua em nói chuyện với lại 4 người khách. Từ đây em đang trong nhà bếp thì Dạ. mấy người waiter người ta chạy vô, người ta nói là sếp đi có người rất muốn gặp sếp, tại vì người ta phải bay về ngày mai. Thì em nói ok, để chọn ra để anh ra anh chào người ta một tiếng. Thì em ra em chào người ta một tiếng, người ta từ Germany, từ Đức bay qua. Tình cờ người ta đến người ta ăn hay là người ta cố ý người ta đến? Người ta cố ý người ta tới, giống như là mình trong cái, nó gọi là trong cái bucket list. Đó là người ta để cái tên của mình vô là đi qua Mỹ là phải đi tới tiệm này ăn, trong đi tới Houston, đi tới Texas là phải tới tiệm này ăn. Dạ, đó thì em cũng có ra gặp chụp hình người kia với người ta. Mà người ta rất là dễ thương. Nên người ta nói chuyện với mình rất là gọi là có tình cảm, chứ không phải là giống như là nó gọi là sincere. Mình phải rất là sincere lại với người ta, anh Sơn. Đó là vậy. Người ta nói là người ta ăn ở đây xong người ta chỉ là muốn gặp mình, tại vì muốn cảm ơn mình, là tại vì cái đồ ăn của mình rất là ngon, bởi vì người ta đi tới đúng chỗ theo cái nguyện vọng của người ta. Anh nghĩ như này Trọng, thường á sếp mà của Việt Nam mình á, sếp truyền thống của Việt Nam mình á, là thầy dạy làm sao làm vậy, đúng không? Dạ, đúng. Sếp thường là vậy, đúng không? Đúng. Công thức chút bao nhiêu đường, bao nhiêu muối, bao nhiêu lửa thế nào, sao học như là học thuộc lòng vậy đó. Đúng không? Học sao làm như vậy, không có cái creative.
Dạ đúng. Không, thường là chef Việt Nam mình không có. Nhưng mà chef nước ngoài là nó creative. Nó chỉ học cái căn bản là thôi. creative. Dạ. Anh cũng vậy mà, chính anh Dạ. cũng vậy thôi à. Ví dụ anh ăn một cái món Mỹ hay ăn cái món Việt Nam, mình nghĩ ok cái món này có thể làm cái gì đó cho nó khác hơn, nó look nó lạ hơn, nó ngon hơn và nó nâng cấp nó lên, ví dụ vậy. Dạ. Làm cái này nâng cấp nó lên. Thì anh nghĩ trong em á, nó có cái đó, mặc dù em không phải là người chef chuyên nghiệp, nhưng mà Dạ. trong em nó có cái creative. Nhiều khi em ăn em nghĩ là ok cái này làm gì nó sẽ ngon hơn ha. Mình Dạ. có cái khiếu, mình có này mình vô mình bỏ thêm những cái creative của mình vô. Thành ra chính vì vậy em mới có thể em adapt được với lại cái thị trường của nước ngoài. Nếu mà em làm món như thuần túy Việt Nam á là người khách nước ngoài nó ăn không được. Dạ. Ví dụ như cua rang muối mà nó mặn chát, nó cay, nó mặn quá là sao nó ăn. Nó phải kiểu vậy nè nó mới ăn được. Thì anh Sơn nói Đúng rất là đúng, anh Sơn nói rất đúng chỗ đó, từ vì đó cái người sếp mà học truyền lối á, người ta bị giống như cái guideline, nó bị limit trong cái cách của người ta làm. Giống người ta nghĩ là nếu mình làm vậy là sai. Ai mà đi cua rang muối mà làm nó ngọt Đúng không giống rồi. ai hết. Đúng. Anh Sơn công nhận không? Cái người ta bị cái guideline của cái sếp lo của cái Tại vì hồi xưa đó mà học mấy ông thầy mà dạy đó, Dạ. mà làm ấy là ông cầm giám gõ đầu. Thiệt á. Mấy ông mà sếp cút ở Việt Nam đó mà ông dạy nha, mà mấy thằng sếp mà làm bậy ông cầm cái giá mà múc canh múc đồ đó là ông gõ đó, nhưng mà vẫn chơi à. Khó lắm, hồi xưa khó Ông lắm. dữ Dạ, lắm, dạ. mấy ông dữ lắm, mấy ông sếp phải dữ lắm. Nói một là phải làm một, nói hai phải làm hai. Thành ra cái đó là không phải là train thành một người sếp mà train thành một người thợ. Dạ. Thợ nấu đúng hơn là cái người sếp, đúng không? Dạ. Cái người sếp là phải creative. Ví dụ như ăn một cái món gì của cái đất nước nào ngon đó, mình đem món đó về đất nước mình làm sao phù hợp với người dân mình ăn. Dạ đúng. Cái đó nó mới là hay. Dạ. Đúng không? Dạ, Chứ đúng. nếu mà mình cứ làm những món truyền thống, mình làm theo kiểu sư phụ dạy 1, 2, 3, 4 cộng lại thành 7 Dạ. thì nó mỗi thấy hết. Thì anh Sơn nói cái đó là quá đúng rồi, tại vì anh Sơn thấy cái người đồ ăn Tàu chính gốc ở bên Tàu nó không ngon. Đúng. Nhưng mà đúng. đồ ăn Tàu bây giờ chợ lớn mình thấy Đúng mình đang rồi. mình mê luôn không? Đúng rồi. Anh Sơn hả? Đúng. Tại vì người ta adapt cho Đúng cái rồi. area. Ví cái dụ culture của mình. ví dụ như mình nói đơn giản Việt Nam mình có món phở đi, nó xuất phát từ ngoài Bắc á. Dạ. Đúng không? Nếu mà em ra ở ngoài cỡ như là ở ngoài Bắc mà cái chỗ mà nó xuất phát vô bằng tỉnh gì quên mất tiêu rồi, phở Nam Định ha. Nam Định là cái nôi của cái phở Việt Nam mình. Dạ. Em ra ngoài Nam Định em ăn bát phở Nam Định đó, nó ngon nhưng mà nó ngon theo cái kiểu truyền thống. Dạ. Nhưng mà khi nó vô tới Sài Gòn của mình. Sài Gòn, đừng nói là vô tới Sài Gòn, ra Hà Nội thôi là nó đã khác rồi. Nó bắt đầu về tới Sài Gòn mình, trời ơi cái tô phở Nó khác hẳn luôn. Dạ. Mặc dù những người mà ăn phở ngoài Hà Nội vô trong miền Nam thì ăn nó hơi khác chút xíu, nhưng mà đối với mình, đối với dân Sài Gòn ăn tô phở Sài Gòn nó ngon. Nó khác hẳn rồi. Mà khi qua Mỹ nữa, cái tô phở Mỹ nó còn khác phở ở Sài Gòn nữa, nó ngon hơn nữa. Thiệt sự bây giờ nếu mà em về Việt Nam đó, em đi ăn bất cứ cái tiệm phở nào Việt Nam, không có tiệm phở nào mà ngon hơn tiệm phở bên Mỹ hoặc bên Úc. Tại vì Không biết mà đi không? cái thịt Cái thịt nó Cái ngon thịt quá, nó- dạ. cái thịt bò nó ngon quá. Người ta bên Việt Nam người ta nấu xương nấu thịt ít lắm, còn đây là nó Dạ. dư nhiều quá Dạ. mà nó dặm vô. Ha. dạ đúng. Xương thịt tất cả mọi thứ, thậm chí là những cái hương á là nó là trở thành hiệu phụ rồi, cái thịt bò mới là chính. Ngon lắm ha. Dạ, đúng. Đúng không? Đúng. Thành ra đây là một cái gương nè ha, đối với lại những nhà hàng Việt Nam mình á, muốn lấy khách ngoại quốc là mình không có làm truyền thống quá được. Nếu mình muốn đem cái ẩm thực của Việt Nam mình đến với lại nước ngoài thì mình phải creative, mình phải Dạ. cho nó hòa lẫn với lại cái ẩm thực của mình với lại ẩm thực của cái đất nước đó. Dạ. Chưa xíu thì nó mới hay. Tại vì mình phải xài cái nhiên liệu của local nên mình mới có được, mình làm được. Nhưng mà anh Sơn thấy lý do mà tại sao mà em không có đập ra mà anh Sơn phải đập. Thường cua muối là phải đập ra. À, Mà khi mà anh Sơn đập ra vậy, anh Sơn seasoning nó vô hết rồi, nó đâu còn cái vị tươi của con cua đâu. Anh Sơn ăn toàn cái đồ seasoning không à. đúng. Thành ra khi ở đây ăn cua rang muối đó các bạn thấy không, khi mình lột ra nè, đó mình lột ra nè, mình ăn thịt trong nha, nhưng mà lột cái vỏ ra, cầm một tay thịt một tay vỏ nè. Nè cái thịt, cái này cái vỏ này nó dính mấy cái seasoning này ngon lắm nè, đạn ra. Dạ. Ngon lắm. Tại sao mình lại là crawfish and noodle? Tại vì hồi xưa mỗi lần em đi ăn á, mình đi ăn bất cứ chỗ nào anh Sơn á, là mình muốn ăn crawfish đi, mình tới tiệm đó mình ăn, xong mình muốn ăn cái món khác rồi mình phải đi ăn đó. Hoặc là em với anh Sơn với chị này kia đi ăn, với lại bà xã em đi ăn, bà xã đâu muốn ăn crawfish, bà xã anh Sơn đâu muốn ăn crawfish đâu. Giờ cái em với anh Sơn đi ăn đó thì mình phải đi kiếm nhà hàng nào mà có cho mấy bả không, bởi vì lý do đó em mới combine lại cái kitchen lại với nhau.
mình làm cái kitchen cho nó có để thêm mấy cái món của Việt Nam vô. Có nghĩa là từ xưa khi em làm cái nhà hàng này đó, em Dạ. mở em lấy thương hiệu là Crawfish and Noodle, có nghĩa là em point vào khách hàng Việt Nam mình, Dạ. chứ chưa nghĩ tới khách Tây. đúng không? Chưa nghĩ tới, tại vì ngay trong cái khu người Việt của mình. Dạ. Ừ, thành ra em lấy là Crawfish and Noodle. Dạ. Noodle ở đây có nghĩa là mì, là phở, là Mì, phở, hủ tiếu. hủ tiếu. này kia, dạ. Ở đây mình có không? Ở đây em có, nhưng mà hiện giờ thì em chưa nấu. Bớt rồi. Bớt Đúng là lại. mình bớt Dạ. lại tất cả những cái đó đúng không? Dạ, những cái mà đến mùa đông á, Ừ. thì bắt đầu nấu lại. Còn bây giờ là đang cái mùa này rất bận quá, em nấu không kịp. Ừ. Mùa Dạ. này là thường người ta ăn crawfish nhiều, đang mùa crawfish Dạ, nhiều. dạ đúng rồi. Thành ra đến mùa mà hết crawfish á, mình mới tăng cường mấy món kia thêm. Dạ đúng, dạ đúng. Thành ra đó là lý do tại sao mình có những cái món mì như thế này đúng không? Dạ đúng. Thử ha. Rồi anh sang thử á. Lấy anh Được. sang cái miếng Em xin. bự bự cái. Ừ. Nãy giờ mình để ở đây nó hơi nguội nguội chút xíu. Không sao. Đó, anh sang cái con này. Ok rồi, bước quá. Anh sang thử cái miếng mực. Ừ. Coi như là nhà hàng của mình á là không phải có những món mà ăn chơi không, mà có những món ăn thiệt giống như vậy luôn. Dạ. Đúng không? Tại vì nguyên một cái gia đình người ta vô ăn. Đúng rồi. Nhưng mà anh nghĩ là những cái món này đó đương nhiên nó ngon, nhưng mà nếu mà để mình đủ cái thời gian mà take care cho cái crawfish mà nó đông như vậy không là mình hết thời gian rồi đúng không? Dạ đúng. Anh thấy bếp bận rộn quá mà Dạ. những cái món này làm mất thời gian lắm. Dạ. Thì bởi vì anh khi mà nãy anh Sơn vô là anh Sơn thấy được tụi nó dập rầm trong đó. Là mấy bữa là em vậy đó, em đứng trong đó vậy đó. Cái lúc mà nói chuyện với anh Sơn là em đang đứng trong đó vậy đó. Rồi. Hay quá à. Vân Sơn thích trọng cái là gì các bạn biết không? Là không phải là xuất thân từ một người sếp chuyên nghiệp ha, mà sau bao nhiêu năm mày mò tự mình làm, tự mình này kia xây dựng nhà hàng, bây giờ một nhà hàng rất thành công, và song song với đó còn nhận lãnh những cái award rất là vinh dự đối với một người sếp mà không phải là của Việt Nam không, đối với người sếp của Mỹ luôn á. So sánh Trọng với lại tất cả những người sếp mà lớn của Mỹ đó là Trọng đứng có số có má trong đó luôn. Dạ. Chứ không phải là so với lại sếp Việt Nam không. Nói ở đây Vân Sơn không phải là so sánh với lại người Việt Nam hay là người Mỹ gì hết đó, nhưng mà mình nói để mình chia sẻ cái danh dự, mình chia sẻ Dạ. cái niềm vui của một người Việt Nam của mình làm thành công như thế này. Khó lắm, lâu lâu mới có được người. Không, mà để vậy cho mấy bạn trẻ của mình sau này là sẽ thành công và sẽ tiếp tục. Tại vì là cái người nào mà thích về nhiều người Việt Nam mình sau này có rất là nhiều em trẻ học Đúng về rồi. nghề chef. Đúng rồi. Không, nghề chef này là không phải là cái hồi xưa mình nói là người Việt của mình theo cái quan niệm là bác sĩ kỹ sư thôi, người chef này kia không có quan trọng mấy. Nhưng mà sau này người Mỹ người ta chứng minh được á, là người chef là vô cùng quan trọng trong cái nghề ẩm thực. Người sếp là rất là ạt luôn đó. Dạ. Là Đó. một ạt luôn đó, là một cái người mà rất là nghệ thuật, rất là creative. Dạ. Chứ không phải là người sếp theo kiểu Việt Nam Dạ. mình là đứng một ba nấu ra gì không chi là hết đâu. Thì anh Sơn thấy rõ ràng ông vua cai trị cả một đất nước, cuối cùng cũng phải là ăn đồ của người sếp nấu, chứ ông đâu tự nấu, Đúng rồi. đúng không? Đúng rồi. Tổng thống cũng phải có người sếp nấu riêng. Đúng Cho nên rồi. tức là người sếp là nói gì cho mấy bạn trẻ là sau này đó Đúng là rồi. tự động mình ráng, Rồi. mình làm những gì mình thích. Không, em nói như vậy đó, các bạn Dạ. bạn trẻ không muốn làm sếp đâu mà em nói với các bạn đi làm sếp nè. Các bạn làm bất cứ nghề gì cũng vậy, kể cả cái nghề sếp nha. Các bạn nhìn gương của Trọng nè, ha, khi mà đã trở thành người sếp thành công và có số má trong vấn đề mà sếp của Mỹ rồi đó, thì không phải là khách Việt Nam không mà khách Mỹ ha, khách trong nước Mỹ, khách nước ngoài họ đến, họ biết được cái nhà hàng, họ biết tên của Trọng, họ đến họ ăn thử những món của Trọng ha. Take care một cái nhà hàng như vậy thôi mà mỗi một năm lời 1 triệu bạc. Không có bằng chứng đâu các bạn ơi, anh Sơn nói giỡn thôi đó. Nói vậy đó các bạn nó mới theo nghề. Có đúng lời 1 triệu mà xài hết 1,1 triệu rồi, bây giờ đang thiếu nợ lại của nhà băng. Ok, thử đi. Trọng nói cho anh Sơn với lại tất cả mọi người ở ngoài biết được là cái khó nhất của nhà hàng đó là cái gì. Nãy giờ anh Sơn nói toàn cái dễ không phải không? Đúng rồi, nó toàn là lời 1 triệu rồi nói là Không. kia đâu. Giờ muốn nói thiệt Nói tới không? khó đi, tới khó nhất để cho các bạn nào bước vào nhà hàng các bạn biết phải chuẩn bị như thế nào. Dạ, Tức là bây gì giờ- nè, mình phải ước mơ những cái gì nó thật dễ dàng, nó thật to tát, nó đến với mình, tốt lành đến với mình, nhưng mình phải phòng hờ với tất cả những cái gì, mình phải chuẩn bị mình đón nhận tất cả những cái gì nó khó khăn, phải không? Nó Dạ. đến với mình nữa, chứ không phải là chỉ có nhìn thấy tương lai tươi sáng không. Mình còn phải nhìn thấy những cái gì khó khăn ở trước mặt nữa thì mình mới thành công được. Đây là cái chia sẻ gọi là từ tấm lòng của em. Rồi. Nãy em nói anh Sơn là khi mà em về đây 2008,
Cái năm đó là reception. Ừ. Cái tiệm là gọi là không có tiền. Tụi em là sống qua ngày bằng cái thẻ credit card. Có nghĩa là cái Tức tiền là- lúc đó là coi như là bán không được luôn, Không có là không có làm gì, không làm được luôn. không lấy vô được mà không bán ra được. Wow. Thấy không? Sống bằng credit card. Mà đến nỗi mà credit card xài tới đâu người ta cắt tới đó. Chỉ có đủ tiền để trả nhân viên thôi, còn mình dẹp qua một bên. Bởi vì em làm đủ mọi thứ. Em cũng hơi là nhờ cộng đồng. Ừ. Thì em làm những cái activity của cộng đồng, lên show này làm show nọ này kia. Thì từ từ mình mới bắt đầu mình build lại từ đầu lại thôi. Đó là những cái khó khăn. Còn cái khó khăn mà của một người sếp là phải chịu cực. Cái đó là bắt buộc ai cũng phải làm. Tức là sáng khi mà mình có cái business của mình, người ta ngồi người ta uống cà phê, người ta coi tivi bình thường thôi. Đến giờ người ta bấm cái nút, người ta lên xe người ta đi làm. Mình cũng được như vậy, tại vì mình là chủ, mình có quyền làm như vậy. Nhưng mà cái quyền hạn của mình rất là giới hạn. Là làm sao? Mình uống cái ly cà phê đó mà lúc nào mình cũng phải chuẩn bị mình xỏ cái quần vô để mà mình chạy khi mà tiệm nó cần. Nhân viên chứng, người làm rất là khó kiếm. Cái này là sự thật, em theo bằng cái tấm lòng của em. Người ta cần tiền mình lên lương, người ta bệnh mình giúp, người ta gọi người ta nghỉ ngang mình đâu có đuổi. Mình cũng phải bận quần vô, mình đi làm, mình cũng phải đứng đằng sau bếp mình làm với người ta. Em không phải là chủ mà đứng chĩa tay 5 ngón. Tức là cái sàn nó dơ trong nhà bếp, tối rửa sàn, em cũng rửa sàn những nhân viên của em. Tức là mình show cho những người sếp của mình biết là ngoài việc tao trả lương mày, tao là bạn của mày, tao đồng hành với mày trên mọi con đường, chứ không phải là tao đứng đó tao bắt mày làm cái gì này cho tao ăn. Còn em tự ăn, em vô em nấu em ăn, em không kêu sếp nấu cho em. Đó là những cái mà em làm. Đến giờ phút này cũng vậy. Thì em á, đối với em á, cưng thì em cưng, con của em cũng vậy. La thì em la, chửi thì em chửi. Đối với thợ cũng vậy. Mày ở với tao, cái lòng mày ở đây, tao take care cho mày đủ mọi thứ. Mà cái lòng mà đã đi rồi, em đuổi ra khỏi tiệm. Thì em nói với Sơn là tại sao mà em trở lên trong bếp em đứng, em nấu bình thường cho đến giờ này. Rồi em kiếm sếp khác vô em train. Nhưng mà con của em với lại con nuôi của em này kia em cũng đã train sẵn hết rồi. Thấy không? Mình làm như vậy á, cái thứ nhất là thợ sau này không có giỡn mặt với mình. Cái thứ hai á là mình nắm được cái quality. Tại vì người ta không có làm, người ta ở với mình không có cái lòng rồi, nó ra nó phá đồ ăn của mình, cách của mình. Nó sợ. thêm muối chút xíu là mình chết, thấy không? Nó đổ đường thêm chút xíu là mình chết. Dạ. Nó làm xào nó khét chút xíu, hay là con tôm nó sống nó chín chút xíu là mình Dạ xong. đúng rồi, nó Dạ. cứ làm ẩu kiểu đó thôi, nó không có lòng nữa rồi thì thôi. Mình giữ cái người ở lại chứ mình đâu có giữ cái người muốn đi đâu. Đúng. Dạ. Đó, thành ra các bạn thấy không, để mà thành công nó không phải là dễ. So, ở đây Vân Sơn muốn nói lại một lần nữa là Vân Sơn đến đây không phải là để Vân Sơn quảng cáo với nhà hàng Fish, không phải là quảng cáo với nhà hàng Core Fish and Noodle, mà Vân Sơn đến đây để Vân Sơn thưởng thức những món ăn ngon là chính nha. Sau đó thì thăm người em của mình, và kế đó Vân Sơn muốn san sẻ những cái kinh nghiệm của một cái người làm business, của người làm nhà hàng thành công đến tất cả các bạn ở ngoài kia. Các bạn nào muốn làm nhà hàng á, thì các bạn hãy nghe những cái kinh nghiệm của Trọng san sẻ với tất cả mọi người ha, để làm sao mình làm nhà hàng thì mình được thành công. Và không phải là chỉ có nhà hàng thành công không, mà mình phải đem cái ẩm thực của mình đến với lại khắp mọi nơi trên thế giới. Ha Trọng ha. Dạ đúng rồi. Rất là vui qua cái cuộc nói chuyện của anh em mình từ nãy giờ đó. Dạ. Thì có những cái em chia sẻ ha, em chia sẻ mà anh nói thật nha, Dạ. hôm nay mới phát hiện luôn, em không phải là một cái người chủ nhà hàng thành công nè, em không phải chỉ là một cái người chef cook giỏi nè, em không phải là chỉ là một cái người chồng người cha tốt nè, em không có phải là không chỉ phải là một người đàn ông rất là đẹp trai, rất là sexy nè ha, mà em còn là một người mà nói chuyện rất là duyên dáng nữa, nói chuyện hay quá. Thành ra ở đây nè, anh muốn hỏi em tất cả những cái câu chuyện mà anh em mình nói chuyện với nhau đó, Dạ. từ những cái chuyện mà em đã xuống tận rớt xuống tận dưới đáy luôn rồi, thẻ credit nó cắt sạch sẽ không còn cái nào đó, Dạ. tới em thành công được tới ngày hôm nay. Anh muốn mang tất cả những cái kinh nghiệm đó những cái trải qua trong cuộc đời của em đó, Dạ. anh chia sẻ những kinh nghiệm đó với lại các bạn ở ngoài kia, em có đồng ý không? Em thấy cái điều đó là cần thiết. Em sao biết làm sao không? Tại vì á các bạn cũng biết là ai cũng muốn
thấy cái sự phồn vinh hết. Đúng rồi. Nhưng mà có lúc mình ngồi mình khóc một mình không ai biết, đúng không? Bởi vì cái gì cũng vậy á, nó phải có hai mặt. Cuộc sống nó phải rõ ràng, trắng với đen. Thì nếu mà mình chọn một cái con đường đi mình vấp ngã thì mình phải nói mình vấp ngã. Từ cái vấp ngã đó mình mới học được cái sự thành công. Còn nếu mà bây giờ mình giấu ngang, mình để cho các em trẻ đằng sau nghĩ là ồ, tiệm Crawfish Noodle lên sướng quá, có bao nhiêu người bỏ tiền vô, có bao nhiêu người gọi là thấy thành công dục tiền vô để investment. Nhưng mà có bao nhiêu người biết là hồi xưa chồng phải sống trên cái credit card. Anh Sơn nghĩ không? Đúng, đúng, đó đúng là rồi. những cái mà thật sự của cuộc đời anh Sơn đã từng làm business. Cái công ty của anh Sơn mở ra hồi xưa là Văn Sơn Production cũng rất là cực khổ, rồi từ từ mới build được, mới có khách. Đúng rồi. Thì em nghĩ cái đó cái kinh nghiệm thường của mỗi người đàn ông khi mà mình lớn lên, mình trải qua thì cái đó mình nên chia sẻ thôi chứ không có gì hết. Có nghĩa là như này các bạn, có nghĩa là để mà đạt được cái ánh hào quang như ngày hôm nay của anh em tôi đó ha, như là Vân Sơn, như là Trọng đây đó, thì các bạn không thấy được những cái góc khuất, đúng không? Chỉ thấy hôm nay anh em tôi ngồi trên nó hào quang thôi. Nhưng mà các bạn đâu có biết là có những lúc anh em tôi trốn sau bức màn nhung, nó ngồi khóc một mình. Ngày mai lấy tiền đâu trả credit card đi. khóc mà con vợ nó không biết luôn. Đúng, thật sự Sợ mình nhiều khi không, khóc không mà nói, con vợ nó không biết nó nói. lo, Dạ. đúng không? Đúng. Nhiều khi Tại vì, mình đau, mình khổ, mình tuyệt vọng lắm, nhưng mà mình cố gắng mình làm ra mình hùng dũng, đúng không? Dạ. Ê, không sao, ngày mai có anh lo, em đừng lo. Đúng, mà thật sự vậy mà. Thật từ vì sự. cái lúc mà xảy ra cái việc đó, cái lúc mà người ta bỏ tiệm đấu giá, em biết hết mọi chuyện rồi. Từ vì em lên nhà băng là nó nói vậy rồi. Nhưng mà ngược lại em quay là bà xã em nói thôi đi Hawaii chơi em. Đó, phải vậy đó. Thiệt, em nói là đi Hawaii chơi thì lúc đó book đi Hawaii. Tự mình nghĩ trong lòng mình thôi cái gì nó cũng xong rồi. Bao nhiêu tiền mình lỗ, bao nhiêu tiền mình mất kể như là xong. Cái game nó over. Bây giờ mình nói lại vợ mình lo, lúc đó là vợ mình phải lo đứng lo ngồi, phải là lo cho mấy đứa con, rồi mỗi ngày mình cái chuyện đó mình chịu được thì mình chịu. Cái đó là một trong những cái history mà em đã từng trải qua. Đúng rồi. Dạ. Thôi phải nói như vậy nè cho nó rõ ràng hơn. Dạ. Có nghĩa là cái ánh hào quang của Trọng, của Vân Sơn ngày hôm nay á, nó giống như là một cái cục đá trong cái ly bia vậy đó, các bạn biết không? Thì cái ánh hào quang nó giống như cái phần nổi trên ly bia thôi, nó cục đá nổi chút xíu trên ly bia nè, còn ở dưới nguyên cục đá nằm ở dưới nè, ở dưới là gì biết không? Là khổ nè, là khóc nè, là nợ nè, là da chạm nè, là trầy trụa nè, là nó nằm cuốn dưới nè, còn ánh hào quang chút xíu. Đúng Đúng không? chỉ thấy cái nhiêu đó, còn dưới này không ai Ở thấy. dưới. Mới là dữ. Ok. Dạ đúng. Ok, cảm ơn Trọng nhiều lắm. Cảm ơn anh Sơn. Dạ. I love you man. Rồi, thank you, Đồ anh ăn Sơn, ngon thank quá. you. Anh nghĩ là vợ của em là yêu em nhiều nhất luôn đúng không? Dạ. Nấu ăn như nó ngon quá đúng không? Dạ đúng. Ok. Thank you. Bye. Cảm ơn các bạn nhiều. Do you wanna be a bad man? Yes, you do. Do you wanna taste sweet salvation underneath the summer moon? Do you need another hand now? Yes, you do. Go see Miss Joseph down on Columbus Avenue. Down in the city, there's a place that never sleeps. You can see it all up past 57th Street. Music is hot and the drinking there is free. It'll turn you upside down before you count to three. You're looking for a helping hand. You need a friendly face. Feeling good, you can barely stand. You're falling all over the place. You're looking for a helping hand. You need a friendly face. Feeling good, you can barely stand. You're falling all over the place. You own it, they got it, they flown it, you bought it. Ow! Do you wanna be a bad man? Yes, you do. Do you wanna taste sweet salvation underneath the summer moon? Do you need another hand?